Chào bạn, Mình là Hân. mình là Trà Và bọn mình là Beaches in Small Town. Three little birds sat on my window, and they told me I don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Trời, Hả? Trà, Gì? Đợi tí nữa, người ta đang chơi nốt ván game. cái gì vậy? Sao lại bộ vậy? Lại hết 1 năm nữa bây giờ. Không được dùng từ ế nhé. Người ta là người phụ nữ hiện đại. Cái gì nhỉ? Độc lập, tự do và hạnh phúc. Sao lại dùng từ ế? Chủ ẻo bạn. Mà nhờ ế thì nhá, Hân mới có đứa chơi. Đúng không? Thì cũng nhờ Hân ế thì Trà cũng mới có đứa chơi chứ bộ. Nhờ. Đưa tay đây nào. Mãi bên nhau bạn nhớ. Ê mà Trà, ở cái tuổi này á cũng lạ lắm nha. Sao? Có nhiều người á thì lấy chồng rồi, còn có nhiều người thì như hai đứa mình vẫn lông bông. Kiểu cứ ngáo ngơ chả biết chuyện gì đang xảy ra. Mà Mà tuổi 22 của Hân thì nó như thế nào nhỉ? Hân sẽ chia sẻ một chút nhé. Ok. Ở tuổi 22, thời điểm mà sự nghiệp vừa bắt đầu, những cơ hội đến, những dự định. Mỗi đêm trước khi đi ngủ, trong đầu toàn ý tưởng mới. Sáng thức dậy pha một ly cà phê, ngồi nghe nhạc không lời, trả lời email rồi tự hỏi: bắt đầu một mối quan hệ có được không? Bắt đầu một mối quan hệ có được không khi công việc và bài tập chi chít trên thời khóa biểu? Bắt đầu một mối quan hệ có được không khi cuối tuần miệng thì than mệt nhưng có người rủ thì chân sẽ ra đường? Bắt đầu một mối quan hệ có được không khi ngồi lướt Facebook thấy người ta bóc phốt nhau hậu chia tay, trong lòng cười một chút nghĩ thật may, rồi nhớ lại chuyện cũ, tim không tránh khỏi lạnh đi một chút. Xong trái tim thì có lý lẽ của nguyên no. Ở tuổi 22, bạn bè đều lo lắng cho những sự nghiệp lớn lao phía trước. Chúng nó cùng nhau trải qua tuổi trẻ với những buổi hẹn hò, những mối tình đầy ý nghĩa. Chúng nó đếm ngược thời gian cho những dự định tương lai. Ở tuổi 22, mình vẫn còn mông lung không lựa chọn giữa ngã tư đường. Có những buổi hẹn hò qua đi, rồi chợt nhận ra tình yêu cho bản thân còn chưa có, lấy gì để yêu ai khác. Mình đếm ngược thời gian đợi trời sáng trong những đêm dài không ngủ, bận rộn chỉ mình trong những lo toan không ai biết. Ở tuổi 22, cái tuổi học hành, sự nghiệp, tình yêu, gia đình và cả nghìn mối quan hệ cùng đan xen. Có nhiều lúc vô tâm bỏ quên nhiều điều, nhưng tuổi trẻ mà, hãy cứ trải nghiệm, vấp ngã và đi tiếp. Ê Hân, mà chả ế lâu là một chuyện nhé. Hân ế lâu lại là một chuyện khác. Hân biết tại sao không? Cái gì? Tại sao? Tại vì Hân tiêu chuẩn quá cao. Tiêu chuẩn hơn mà cao cái gì? Thật sự. Trước đến giờ tiêu chuẩn nó cao, nhưng mà lại quên những người không nằm trong cái tiêu chuẩn của mình. Sau đấy là bị cái gì tổn thương một thời gian, xong không tin vào tình yêu, không quên ai nữa. Thôi Trà ơi, nói vậy chứ Trà đã khó rồi. Làm gì? Không phải khó, tiêu chuẩn cao Làm mà gì? còn bị cái tật. Mà cái tật của Trà, tật của Trà nó lạ lắm nha. Nghĩa là Trà kiếm được một người nào đó, bắt đầu Chết, bóc phốt thật à? thế nói đi. Kiếm được một người nào đó, xong đi chơi, xong bắt đầu tình cảm cũng hơi chớm nở một tí, và đùng một cái là người đó sẽ trở thành bạn của Trà, bị friend zone và Plot twist. bro zone mãi mãi. Ủa, plot twist phải đi chơi tình cảm chớm nở, xong đùng một cái thành bro zone, thành Đúng, bạn bè. trước giờ toàn vậy không mà. Thôi, nói chung là tiết lộ thông tin cá nhân của nhau thì là đủ. Thật ra là mình vẫn chưa tìm được người phù hợp đúng không? Ngồi im tình yêu sẽ tới. Ủa sao buồn cười đấy. Chả ngồi im 22 năm. Nhiều khi chả thắc mắc nhá, tại sao cái tuổi này mọi người lại áp lực về cái việc phải có người yêu hay là không vậy nhỉ? Thật ra không thấy bây giờ như vậy mình rất ổn mà. Mỗi ngày đi học, đi làm,
có thời gian rất nhiều cho bản thân. Học một cái gì đó mới, Đúng. đọc sách, mặc dù nghe hơi giả tạo nhưng mà đó là sự thật. Lâu lâu đi quán cà phê, Gặp gỡ bạn gặp bè. bạn bè, đọc sách và làm những cái hobby, những cái thú vui mới. Quá nhiều thứ để mình thử. Hân cảm thấy là việc có người yêu hay là không có người yêu cũng không quan trọng. Có người yêu cũng tốt thôi, mà không có thì cũng không có vấn đề gì cả. Đừng có áp lực bản thân mình quá vào cái vấn đề này. Chẳng nghĩ là vì tiêu chuẩn xã hội bây giờ tuổi mình là tuổi yêu, đúng không? Xong lớn lên một vài tuổi nữa là đến tuổi cưới. Cho nên là nhiều bạn kiểu ép mình vào với những cái tiêu chuẩn này, và kiểu hẹn hò các kiểu, làm tự tổn thương bản thân mình và không có được hạnh phúc mà mình xứng đáng có được. Hân thấy cứ vui là được. Đúng, tiêu chuẩn nên vui là được. Bản thân Hân cảm thấy là chuyện tình cảm của Hân không có thành công hồi trước là tại vì Hân không thoải mái với lại những gì mình có và không biết là mình cần gì và muốn gì. Đấy là lý do mà mọi người hẹn hò, đúng không? Tại vì không ai biết bản thân mình muốn gì cả. Cho nên là qua những cái mối tình đấy thì bản thân Hân học hỏi được là mình muốn gì, mình cần gì. Đúng rồi, tại vì hồi trước khi mà Hân quen á thì Hân phụ thuộc cái niềm vui của bản thân mình quá nhiều vào đối phương. Đó, học được hơi nhiều lessons, đúng không? Mà Trà nè, Hân rất là không thích cái câu mà phụ nữ hơn nhau là ở tấm chồng nha. Đây là lý do bọn mình làm bạn ấy. Suy nghĩ quá giống nhau đi. Tại sao mà giá trị của bản thân là phải phụ thuộc vào một người chồng hay là một người partner của mình nhỉ? Mặt trái của cái việc này là cái tư tưởng này á, đặt cái gánh nặng và áp lực lên các bạn nam nữa. Tại vì họ phải lo lắng cho sự nghiệp và công việc. Đúng, các bạn con trai là có một cái mindset, có một cái suy nghĩ, tư tưởng là mình phải lo tài chính, kiếm thật nhiều tiền để hỗ trợ gia đình. Nói chung là một người trụ cột của và gia là đình, thu nhập chính của gia đình. Thời buổi này thì nam nữ đều có thể làm kiếm tiền như nhau, cùng nhau đi làm, cùng nhau kiếm tiền, cùng nhau chia sẻ việc nhà, mọi thứ. Nói chung là chia sẻ thế có phải dễ hơn không? Hân nghĩ là nếu như vậy thì sẽ hạnh phúc và bên nhau được lâu hơn á. Không biết mọi người khác thì thế nào, nhưng mà cá nhân Trà là không muốn phụ thuộc, đặc biệt là tiền bạc, không muốn phụ thuộc vào bất kỳ một ai đấy. Thì hai đứa mình đều là sinh viên, nhưng mà bọn mình cũng có công ăn việc làm, cùng tự mình trang trải khá nhiều thứ, tự mua được nhiều cái, cho nên là mình cũng hiểu được cái cảm giác mà phải lo lắng về tài chính các kiểu. Mặc dù nói vậy nha, lâu lâu ngồi nói giỡn thì cũng kêu kiếm bố đường mẹ đường các kiểu. Lâu lâu kiểu cuộc sống bế tắc khó khăn quá ngồi và ước gì mình có bố đường để mua cho mình một chiếc Mercedes mới để ra Hồ Tây nhún nhảy. Ủa mà Trà, nếu như bây giờ một trong hai đứa mình có người yêu thì sao? Trà nghĩ thì càng tốt thôi, tại vì hai đứa mình độc thân cũng khá là lâu. Còn Trà thì Trà nghĩ nó sẽ là một trải nghiệm tốt với Trà. Lớn rồi, mình cũng lớn rồi, thế nên có gì đấy để học hỏi. Còn Trà nghĩ nó cũng là một điều tốt với Hân, tại vì giúp Hân vượt qua một cái gì đấy. Mà bây giờ Trà có người yêu rồi, Hân còn độc thân thì Hân chơi với ai? Không biết, tự lo đi. Hay là muốn third wheel? Thôi Hân nghĩ là nếu mà bây giờ có người yêu thì cũng được. Tại vì cũng được, cho dù có người yêu hay là không có người yêu thì miễn sao là mình biết cái cách cân bằng healthy và balance giữa chuyện tình cảm và những khía cạnh khác trong cuộc sống, như là công việc, gia đình, bạn bè. Mỗi người thì mỗi khác, nhưng mà đây chỉ là những chia sẻ cá nhân, ý kiến của hai đứa mình thôi. Mặc dù bạn đang ở bất kỳ nơi đâu hay ở độ tuổi nào đi chăng nữa, thì bọn mình mong các bạn sẽ tìm được hạnh phúc cho riêng mình. Và đừng quên là hãy yêu bản thân mình trước khi dành tình cảm của mình cho ai đấy nhé. Và vừa rồi là Hân, mình là Trà, và bọn mình là Beaches in Small Town. Let's ride our waves.